Ở Hàn Quốc á, nhiều khi đi quán cà phê cũng phải lưu ý nữa. Đi quán cà phê nếu như mà nó có ghi dòng chữ á, một người phải uống một ly là mình phải uống một ly nha. Chứ đi hai người mà uống một ly là không có được. Hồi lúc mới đầu mình cũng thấy lạ lắm, ủa sao mắc cười vậy? Ví dụ như hai người mà người ta ngồi người ta uống có một ly cũng đâu có sao đâu. Nhưng mà không nghe mọi người. Nó quy định như vậy là phải làm như vậy nghe. Giống như cái quán cà phê này nè, nó quy định là mỗi người là đi một ly. Cho nên mình đi tới 4 người lận, chi u hổng có tính nha mọi người, cho nên 4 người phải kêu 4 ly, mà 4 ly á là 40.000 rồi đó mọi người. Cà phê ở đây rất là mắc luôn, tại vì cái view của nó rất là đẹp, có thể ngắm được núi Triều Tiên.